và muôn loài đều là của Chúa. Hoàn cầu và muôn vật đều là của Ngài. Vì Chúa đã xây móng trong lòng đại dương, vì Chúa đã dựng nên trên các dòng sông. Lạy Chúa, đây là dòng dõi của những kẻ kiêm tin Ngài. Ai sẽ được hân hạnh trèo lên núi Chúa? Người nào được may lành vào đền thánh Ngài? Người đó có bàn tay vô tội sạch trong, người đó có lòng thanh không sống tà gian. Lạy Chúa, đây là dòng dõi của những kẻ kiêm tin.